bán đấu giá tất cả tài sản của ông để sum vào cầu quý. Và bắt đầu từ những đồ vật quý giá nhất người ta bán, những người khác mua và nhập vào cầu quý. Cuối cùng người ta đem ra cái vật cuối cùng của nhà quý tộc này, đó là một cây thánh giá múc meo bẩn thỉu bởi vì u băng. Và khi mà người rao bán đấu giá rao lên mấy lần nhưng chẳng có ai mua, bởi vì nhìn vào cây thập giá đó người ta thấy nó xấu quá, bẩn quá. Tuy nhiên hôm đó có một họa sĩ người nghèo, họa sĩ nghèo tên là Bento. Anh thấy cây thập giá như vậy mà không có ai mua. Sau đó anh quyết định moi hết túi tiền của mình ra, được 25 franc, tức là 25 quan ác, ông mua cây thập giá đó. Và sau khi đem cây thập giá về nhà, anh lấy khăn ra lau rồi rửa bụi bặm đất cát bám vào lâu ngày không ai để ý. Thế rồi anh khám phá ra dưới chân cây thập giá có ghi khắc chữ Bellini, là một nhà điêu khắc về và cũng là một nhà kim họa nổi tiếng của Ý. Anh ta thấy rằng là tại sao là cây thập giá xấu như thế này mà ông Bellini lại ký tên, khắc tên của mình vào dưới chân cây thập giá như vậy. Thế rồi anh ta đưa ra tiệm kim hoàn hỏi, thì người chủ tiệm kim hoàn trả ngay cho anh ta 50.000 quan, xin lỗi, 50.000 đồng vàng, tiền vàng, có nghĩa là rất lớn, số tiền rất lớn. Anh không bán, đem về. Và sau này vua Philippe đệ tam của nước Pháp đã mua cây thánh giá đó với giá là 60.000 đồng tiền vàng. Kính thưa quý bà, anh chị em, quả thật là một khó tàn đối với anh họa sĩ nghèo. Ngày hôm nay chúng ta thấy trong ngày thứ 6 tuần thánh, giáo hội tôn vinh thánh giá Chúa, và giáo hội dùng một cái từ ngữ rất mạnh là chúng ta tôn thờ thánh giá Chúa. Trong thư thứ nhất của Thánh Phaolô tông đồ gửi cho tín hữu thành Cô-rinh-tô, câu 22 trở đi, Thánh Phaolô đã nói: đối với người Do Thái thì thập giá là một sự sỉ nhục, còn đối với người Hy Lạp thì thập giá đối với họ là một sự điên rồ. Trước hết, đối với người Do Thái, thập giá là một sự sỉ nhục. Nhưng ta đã biết người Do Thái người ta thường chỉ có hai cái cách gọi là tử hình phạm nhân: một là ném đá cho đến chết, hai là đưa ra những cái vực sâu hay là triền đồi, đẩy cái người phạm nhân đó xuống vực sâu hay xuống sườn đồi, đương nhiên là chết. Thường người ta sử hai cách đó. Nhưng kính thưa quý bà, anh chị em, khi người Roma đô hộ người Do Thái thì họ đã sáng chế ra cái cực hình đóng đinh phạm nhân vào thập giá. Trước đó bắt phạm nhân vác thập giá đi vòng quanh thành phố, rồi sẽ lên tới đỉnh đồi Calvario, đồi Golgotha và đóng đinh ở trên đó. Tại sao còn là sự sỉ nhục đối với người Do Thái? Là thưa, bởi vì cái đó là cái cách hành hình của người Roma dành cho các tội nhân người Do Thái
để bêu xấu những tội nhân này, và đồng thời cũng bêu xấu người Do Thái. Ngày nay chúng ta chiêm ngắm Chúa trên thập giá, chúng ta thấy người ta còn để cho Chúa một cái mảnh vải che phần dưới, chứ thực sự cái cách hành hình của người Roma là hoàn toàn không bằng gì cả. Và chính vì thế cái con người tội nhân đó không còn một cái giá trị, không còn một cái phẩm tính gì trước mặt mọi người, và sử dụng là như vậy. Đồng thời khi sáng chế ra cái hành hình này thì người Roma cũng cho thấy là cái phạm nhân sẽ bị chết rất đau đớn. Kính thưa các bạn chị em, treo như vậy chúng ta thấy đóng đinh vào hai tay hai chân vào thập giá. Bây giờ người ta cho một cái nến đỡ chân, chứ cái thời của Roma không có cái nến đỡ chân. Và như vậy cả cái sức nặng của thân mình, của tội nhân sẽ bị trì xuống. Nhưng vì các vết thương ở tay và ở chân đau quá, cho nên cố gắng rướn người lên cho đến khi nào không thể rướn được nữa thì cả thân thể sụp xuống, và lúc đó ngộp thở và tội nhân sẽ chết vì ngộp thở. Chúng ta thấy khi quân lính đến để đánh giặc đóng chân, bởi vì có nhiều người mặc dù là bị đóng đinh như vậy nhưng sức còn khỏe, còn có thể nằm ở trên thập giá 2-3 tiếng, thì quân lính sẽ đến đánh giật ống chân để làm gì? Thưa, để không còn bệnh vỡ nữa. Và như vậy chân của tội nhân sẽ quỳ xuống và làm cho tội nhân chết vì ngạt thở rất lòng trọng. Đó là cái cách mà người Roma, ngoài ra họ muốn để các tội nhân đóng đinh trên thập giá và trên đồi cao Golgotha, để như là một răn đe đối với người Do Thái, đừng có bắt chước cái người bị đóng đinh đó. Đó là cái cách thứ nhất, và người ta nhìn thập giá là như vậy. Còn đối với người Hy Lạp thì coi thập giá là một sự điên rồ. Trong thư Cô-rinh-tô, Thánh Phaolô cũng nói người Do Thái thì tìm cách làm, còn người Hy Lạp thì tìm sự khôn ngoan. Mà sự khôn ngoan đích thực đối với người Hy Lạp là làm sao cho mình mỗi ngày một khôn ngoan hơn, một giỏi giang hơn, một giàu có hơn, và được may mắn nhiều hơn, hạnh phúc nhiều hơn. Cho nên đối với người Hy Lạp, tìm kiếm đau khổ là một điều ngu dại, nếu không muốn nói là sự điên rồ. Thế nhưng kính thưa các bạn anh chị em, Chúa Giêsu đã tìm kiếm đau khổ, và chính vì thế Thánh Phaolô suy niệm rằng người Hy Lạp chê Chúa Giêsu là một tên điên. Và đó cũng là cái não trạng của vua Hêrô-đê khi ông hỏi Chúa Giêsu một bài điều, và sau đó ông cho người tặng cho Chúa Giêsu một chiếc áo trắng. Áo trắng nghĩa là gì? Là dành cho kẻ điên, hay nói cách khác, Hêrô-đê chê Chúa Giêsu là một người điên. Ngoài hai cái nhìn về thập giá của người Do Thái và của người Hy Lạp, còn có cái nhìn của tất cả các Kitô hữu chúng ta mà Thánh Phaolô trong bài học thứ hai là đại diện. Ngài đã nói rằng là Ngài rao giảng Đức Kitô chịu đóng đinh. Nhưng Đức Viên bảo anh chị em, tại sao Phaolô rao giảng như vậy? Là bởi vì Ngài nhìn qua thập giá của Đức Kitô không phải kiếm ra đó là khối vàng bán được 60.000 đồng tiền vàng, nhưng Ngài nhìn thấy ý nghĩa thiêng liêng của thánh giá. Trước hết chúng ta tôn thờ thánh giá Chúa là tôn thờ đấng nằm
trên thánh giá, chứ chúng ta không tôn thờ cây gỗ mà Chúa Giêsu nằm trên đó. Bởi nếu chúng ta tôn thờ cây gỗ như vậy, chúng ta tôn thờ ngẫu tượng. Cái điểm thứ hai, chúng ta tôn thờ thánh giá Chúa là bởi vì chúng ta tôn thờ cái chương trình, cái kế hoạch yêu thương mà Thiên Chúa Cha đã hoạch định. Từ lần đầu, Thiên Chúa Cha đã hứa ban Chúa Giêsu cho nhân loại, và đồng thời kế hoạch của Ngài là Chúa Giêsu sẽ chịu chết để thay tội lỗi cho nhân loại. Và điểm thứ ba, khi chúng ta tôn thờ thánh giá Chúa là chính chúng ta tôn thờ tình yêu vô biên của Chúa Giêsu. Ngài đã hiến thân chính cái mạng sống mình hy sinh cho nhân loại chúng ta. Như vậy thì tôi khuyên bảo anh chị em, ba cái nhìn về thập giá khác nhau, và chúng ta có cái nhìn của Thánh Phaolô nhìn thập giá là nguồn ơn cứu độ cho mỗi Kitô hữu chúng ta. Để rồi từ nay khi chúng ta cúi mình trước thập giá Chúa, chúng ta xin với Chúa là lạy Chúa, xin ban cho con sức mạnh để như lời Chúa đã kêu gọi con, xin cho con sự quản đạt và ơn nghĩa để con có thể vác thập giá hàng ngày bước theo Chúa. Amen. Mọi công việc và ân phúc cứu độ đều bởi giá máu của Đức Kitô. Vì thế, giờ đây, hội thánh nhờ trung gian của Chúa Giêsu và công nghiệp của Ngài để dâng lời cầu xin cho những nhu cầu của mình và của nhân loại. Kính mời